Có những chiếc màn hình nhìn bên ngoài tưởng như đã bỏ đi. Nhưng với người làm nghề, mỗi chiếc máy đều có một cơ hội để hồi sinh. Đây không chỉ là tháo một lớp kính cũ, mà là một cuộc chiến giữa sự chính xác và sai số. Từng con ốc, từng lớp keo, từng đường cắt đều phải thật sự cẩn thận. Chỉ một chút nóng quá, một chút lệch tay là có thể mất cả một bộ màn hình. Bóc giòn không phải là việc dùng sức, mà là dùng kinh nghiệm. Cắt kính không phải là nhanh, mà là đúng từng mm. Đằng sau một chiếc màn hình hoàn thiện là rất nhiều lần thử, rất nhiều kinh nghiệm tích lũy. Người ngoài nhìn thấy một chiếc điện thoại được sửa xong, còn người thợ nhìn thấy cả quá trình, sự kiên nhẫn và trách nhiệm phía sau nó. Nghề sửa chữa không chỉ là thay linh kiện, mà là đem lại giá trị cho những thứ tưởng như đã hỏng.